Hello anh em. Hẳn là các anh em rất mong chờ Maximon làm về phần 3 của Blood Draw đúng không nào? Dù rằng mình đã nói là từ phần 3 cho đi không có một câu chuyện thống nhất và bị chia ra thành nhiều kết thúc song song nhau. Nhưng sẽ thật là đáng tiếc nếu bỏ qua phần 3 của tựa game tuổi thơ này đúng không nào? Vì vậy nên video hôm nay sẽ hơi khác một tí. Bên cạnh việc cố gắng kết nối các sự kiện hết mức có thể, chúng ta cũng sẽ tìm hiểu sâu hơn về tính cách của mỗi đấu sĩ Zoanthropes khi họ đối đầu với đại họa diệt vong của chủng tộc theo cách riêng của mỗi người. Giờ thì hãy bật phụ đề lên và cùng Maximon bắt đầu nhé. Ở đoạn kết của phần 2 thì tổ chức vô nhân đạo của Butsushima đã không còn. Liên Hiệp Quốc của loài người cuối cùng đã có lại niềm tin vào giống loài Zoanthropes và kêu gọi chúng ta xây dựng một xã hội yên bình cho cả hai chủng tộc. Nhưng cuộc sống này không có bất cứ thứ gì là tuyệt đối. Sự yên bình này cũng vô cùng mong manh, vì mâu thuẫn giữa con người và Zoanthropes không thể nào chấm dứt hoàn toàn. Biết bao nhiêu máu của người dân vô tội cũng như các bán thú nhân yếu đuối đã chảy xuống trong suốt thời gian Butsushima làm loạn. Và hậu quả mà Gatake phải nhận có đủ để xoa dịu sự mất mát này không? Dĩ nhiên là không. Vì vậy, nhóm của Yugo đành phải chấp nhận hốt tên nóng xịt này. Việc thành lập tổ chức World Coexistence, gọi tắt là WOC do Yugo lãnh đạo, là mấu chốt để giữ gìn hòa bình. Tuy nhiên, cuộc sống của bán thú nhân một lần nữa bị đảo lộn một cách đột ngột khi mà một sức mạnh thần bí bỗng xuất hiện và đe dọa họ. Một tử thần vô hình đang ghé thăm từng người thú một dưới hình dạng của một cái bớt gọi là Extrenum Code. Bất cứ ai xuất hiện dấu bớt này trên người chắc chắn sẽ chết. Nhưng mà nó xuất hiện từ đâu thì vẫn chưa có ai tìm ra nguyên nhân. Đó là tất cả những thông tin ít ỏi mà các Zoanthropes biết được trong giai đoạn đầu của cơn đại họa. Nhưng sự thật thì đang ẩn sâu bên trong bóng tối. Có một thế lực gọi là The Unborn đang gieo hạt mầm của sự diệt vong và hỗn loạn lên thế giới. Thế lực này vốn đã bị phong ấn vào bên trong một tảng đá thánh mang tên Tabula bởi một Zoanthrope huyền thoại sở hữu dấu bớt SGC, dấu ấn của mảnh thú. Và chỉ có bán thú nhân nào có dấu bớt mới có thể đụng tới tảng đá này. Vì khi đó họ mới chứng minh rằng mình có đủ sức mạnh để tiếp tục chứng giữ thứ bên trong đó. Nghi thức này tồn tại như vậy xuyên suốt nhiều thế kỷ. Tuy nhiên, bọn Unborn xảo trá đã phá hủy vòng tuần hoàn này bằng cách tẩy não một Zoanthrope và sử dụng người này để làm những công việc dơ bẩn thay cho chúng. Người đàn ông này tên là Sion. Dưới sự ảnh hưởng của Unborn, Sion đã tìm tới sức mạnh hắc ám tiềm ẩn bên trong Tabula để giải thoát các Unborn bên trong nó. Nhưng bản thân anh không đủ sức mạnh. Vì vậy, anh chuyển sang săn lùng những Zoanthrope có dấu ấn mảnh thú để có thể trở nên mạnh mẽ hơn. Và vong hồn đầu tiên của cả bọn người mất trí chính là chị gái của hắn. Với việc dấu ấn chỉ xuất hiện trên người kẻ mạnh, thì dĩ nhiên những người bạn của chúng ta đều có nó như sự chứng nhận cho năng lực của mình. Bên cạnh đó, họ cũng trở thành con mồi cho mắt Sion. Cho nên một lần nữa, các bạn của chúng ta buộc phải từ bỏ cuộc sống yên bình, hoài bão và khát vọng của mình để chiến đấu với sự sinh tồn của Zoanthrope. Nhưng đây vốn là câu chuyện riêng biệt của mọi bán thú nhân. Mỗi nhân vật sẽ có khởi đầu riêng và kết thúc của riêng mình. Cho nên từ giờ anh em hãy tập trung cao độ để không bị lạc trôi và chọn ra cái kết mà anh em thấy thỏa mãn nhất nhé. Đầu tiên là mạch truyện giữa bộ đôi khắc khẩu Yugo Alice cùng tiên đồng ngọc nữ Kenji và Uriko. Thấy dấu ấn xuất hiện trên cơ thể mình, Yugo buộc phải hành động thật nhanh để không liên lụy đến những người thân yêu của mình. Cục súc như mọi khi, anh ra đi không một lời từ biệt và lần mò theo các manh mối liên quan đến dấu ấn. Nhưng Yugo không hề biết rằng ở phía sau anh luôn có một con thỏ trắng không bao giờ để con mồi của mình chạy thoát. Hiện nay, Alice sau khi bị bệnh nhân của mình bạo hành mấy lần thì đã quyết định bỏ nghề và đi theo Yugo để hỗ trợ quản lý tổ chức WOC. Bản thân cô cũng mang trên người dấu ấn mảnh thú. Điều này giúp cô có lý do chính đáng để đồng hành cùng số Yugo khi bị anh phát hiện. Còn Yugo thì sau một thời gian ở bên cạnh nàng thỏ thì đã học được rằng trong từ điển của Alice không tồn tại chữ không, nên anh đành phải cho cô đi theo. Không được hạnh phúc như anh trai, còn nhóc Kenji cũng bắt đầu hành trình đơn độc của mình. Là cánh tay phải của Yugo trong WOC, Kenji muốn tự xây dựng danh tiếng của chính mình để xóa đi cái bóng cùng tội lỗi của cái tên Bakuria. Nhưng khi dấu ấn xuất hiện, Kenji buộc lông một lần nữa và đeo lên khuôn mặt lạnh lẽo của thổ long và làm bất cứ điều gì để Yugo được tiếp tục sống, vì cô nợ người anh trai này cả cuộc đời mình. Còn bên phía bé mèo Uriko, cô bé đang cảm thấy chán bởi vì chị Alice, anh Yugo và Kenji suốt ngày đi bảo vệ hòa bình mà không chịu chơi với cô. Mỗi ngày yên ả trôi qua đều chán phèo như một kỳ nghỉ Tết vô tận tránh dịch Corona. Nhưng từ khi dấu ấn bí ẩn xuất hiện và mọi người đều lẻn đi điều tra, khiến cô mèo tinh quá quyết định cũng sẽ thực hiện cuộc điều tra của riêng mình. Nhưng thái độ của Uriko thì rõ ràng là đi chơi, đi hóng chuyện nhiều hơn là đi làm việc. Và khi biết được thông tin rằng nguồn gốc của mọi tội ác gần đây đều bắt nguồn từ một Zoanthrope mang tên Sion,
cũng như hắn đang chờ bọn họ ở một đền thờ. Và 4 người đua nhau xem ai sẽ là người kết thúc cơn ác mộng này. Và tùy vào ai nhanh chân hơn, chúng ta sẽ có các kết cục hoàn toàn khác biệt. Nếu như Alice và Hugo tới trước và đánh bại Sion, chúng ta sẽ có một happy ending như một bộ phim anh hùng kiểu mẫu. Khi Sion bại trận, sức mạnh hắc ám của anh Bond thoát ra con người hắn và quay trở vào bên trong phiến đá Tabula. Một tiếng nói u ám phát ra từ nó, bảo rằng thời khắc của bọn ta sẽ sớm tới thôi. Không để cho nó gáy thêm một tiếng nào, Hugo cục xúc đập bể nó và nói: thứ duy nhất chúng ta nhận được là cái đấm vào mặt. Giải quyết xong nguồn gốc của mối họa lần này, Alice tuy đã bỏ nghề nhưng vẫn tốt bụng chữa trị cho Sion. Cô khiến hắn thấy được rằng kể cả một kẻ sát nhân cũng xứng đáng nhận được cơ hội thứ hai. Một tia ấm áp của tình người xuất hiện bên trong Sion. Hắn tạ ơn cô và quyết tâm chuộc lại lỗi lầm. Ở trường hợp người chiến đấu với Sion là Kenji, thì hai chữ nhân từ sẽ hoàn toàn biến mất. Với bản chất là một sát thủ máu lạnh, Thổ Long Kenji kết liễu kẻ thù không thường sót. Dù hiện tại con hoàn toàn tỉnh táo và hiểu rõ là điều này hết sức tồi tệ, nhưng cậu sẵn lòng trả bất cứ cái giá nào để bảo vệ anh Hugo. Kenji chạm mặt Hugo trên đường về và thuyết phục anh sói không cần bận tâm nữa. Kenji nói ấp mở vài câu rằng Sion không còn là vấn đề mà anh phải lo ngại. Hugo khá ngạc nhiên khi thằng nhóc nhất định không kể chi tiết và cương quyết kéo mình về nhà cho bằng được. Và như thế, dấu ấn mảnh thú cũng dần biến mất. Dĩ nhiên Kenji không mua phiến đá Tabula. Cậu không cục xúc như anh trai mình nên đã bí mật lấy nó và giao lại cho bố già Gado. Lão sư tử khá ngạc nhiên trước sự trưởng thành của Kenji, khi mà mới ngày nào cậu vẫn còn bé tí. Nhưng cô cậu chẳng quan tâm mấy đến lời khen ngợi đó mà nói rằng mình chỉ làm việc cần làm mà thôi. Tuy nhiên, nếu để bé mèo đối mặt Sion thì mọi thứ sẽ trở thành một pha tấu hài cực mạnh. Uriko đánh bại Sion dù không biết hắn ta là ai. Cái mèo gạt hắn vào một bên như một nhân vật quần chúng không hề tồn tại và ý hận nháy mắt vào tảng đá trên tường của đền thờ. Cô bé nhấc nó lên, vừa tay máy loay hoay viên Tabula vừa thắc mắc vì sao cục đá này lại là nguồn gốc của mọi thứ xấu xa được nhỉ. Nhưng giọng nói ma quái của anh Bond bắt đầu vang lên để mê hoặc nạn nhân kế tiếp của nó. Tưởng đâu chúng ta sẽ có một màn bắt cóc con nít đầy máu mực, hay là chứng kiến sự trở lại ngoạn mục của Chimera. Nhưng không, đây chỉ là một pha chơi ngu kinh điển của một cục đá thích làm mong kẹ. Ruin Bond vừa mới cất lời thôi đã khiến Uriko hoảng hồn. Vậy là tảng đá rơi xuống đất vỡ tan thành nhiều mảnh. Một tình huống không biết nên thả hu hu hay là ha ha. Nhưng cũng nhờ sự vụng về của Uriko mà nhiều sinh mạng đã được cứu thoát. Đêm hôm đó, Uriko sau khi trốn đi chơi đá đời thì về nhà hỏi mẹ và chị Alice rằng liệu đá có biết nói hay không. Nắm bắt được ẩn ý của câu hỏi này, Alice và mẹ Mitsuko mắng cô bé một phen vì tội dám đi bụi mà còn đi mấy chỗ nguy hiểm. Dù ai là anh hùng đi chăng nữa thì cuối cùng mọi thứ đều trở về như xưa. Một ngày mới là đến. Hugo tiếp tục công việc của một thủ lĩnh và Alice cùng Kenji vẫn tiếp tục góp sức cho anh. Nghe giống như mấy bộ anime cổ điển đúng không nào? Tuy nhiên, mọi thứ sẽ bắt đầu trở nên đen tối hơn khi chúng ta rời khỏi thị trấn yên bình của các người thú trẻ tuổi để tiến vào một thế giới ngầm của quyền lực và chính trị. Nơi có tới 3 phe đối lập nhau cùng tranh giành quyền sở hữu Tabula. Phe đầu tiên đó chính là Jenny và Stan. Lúc này, Jenny đã chấm dứt hợp đồng tình ái với sư tử Gado và quay trở lại cuộc sống điệp viên hai mang của mình. Lý do chia tay thì mình không biết đâu. Cô
Corona hay mạnh yếu gì thì anh em tự đoán nhé. Sau đó cô tạm thời khoác lên mình danh tính của một siêu mẫu nổi tiếng. Và có lẽ anh em đã biết, vũ khí lợi hại nhất của đàn bà chính là sắc đẹp. Lợi dụng điều đó, Jenny dễ dàng tiếp cận lũ đàn ông lắm tiền háo sắc của nhiều tổ chức thiện ác khác nhau. Nhờ vậy mà khi dấu ấn xuất hiện trên người cô, Jenny đã dùng các mối quan hệ này để mo được thông tin từ chính phủ, sẵn tiện đưa ra lời đề nghị hỗ trợ công cuộc truy tìm Tabula, nhưng rút kinh nghiệm từ hợp đồng trước giữa cô và Gado. Jenny muốn tránh xa việc động tay động chân để không làm hư bộ móng cô mới sơn, vậy nên cô liền chiêu mộ một đấu sĩ dũng mãnh và cô đã chọn Stun, một macaron đang sống qua ngày bằng máu của lũ tội phạm. Với việc dấu ấn cũng xuất hiện trên người gã bò hung, khiến cho cơ thể nhân tạo của anh thường xuyên đau đớn chết đi sống lại, thì là đề nghị của Jenny như một sự cứu rỗi. Nàng dơ chỉ lối cho macaron phải làm thế nào để chấm dứt các cơn đau đang dày vò anh. Và Stun nghe tôi là Jenny tiến thẳng vào đền thờ nơi Sion cư ngụ. Cuộc chiến của bọn ngựa và bọ hung kết thúc với phần thắng thuộc về Stun. Nhưng khi anh muốn đập bể Tabula để chấm dứt cơn đau thể xác, thì anh mới muộn màng phát hiện ra mình đã bị gài kèo. Tuy là một Zoanthropes mạnh mẽ, nhưng với thể xác và tâm hồn không ổn định, thì Stun quả thật là một lớp vỏ bọc hoàn hảo cho Unborn. Sức mạnh hắc ám của Unborn bẻ gãy ý chí chống cự của Stun, rồi hoàn toàn chiếm hữu cơ thể của anh ta. Và người sắp đặt mọi chuyện dĩ nhiên chính là Jenny. Cô tự tin với khả năng rót mật vào tay của mình sẽ khiến hắn giúp cô có được điều mình muốn. Còn về phía chính phủ, Jenny giữ đúng cam kết giao nộp viên đá Tabula, nhưng bây giờ nó chỉ còn là cái vỏ rỗng. Tuy nhiên mọi thứ sẽ không thuận lợi như vậy cho Jenny nếu như cha con nhà sư tử lấy được Tabula trước. Đó là Gado và Sina. Có lẽ cô hùng sư bên trong Gado đã mệt mỏi với các cuộc chiến ở tiền tuyến, nên ông lùi bước về sau để tập trung vào hoạt động chính trị vì quyền lợi của Zoanthropes. Là một chính trị gia nổi tiếng toàn cầu, lão sư tử giờ đây hàng ngày để mặc bỏ vest xịn sò thay cho bỏ chống đạn ngày xưa. Ông luôn bận bịu giải quyết một số vấn đề và mâu thuẫn giữa con người và Zoanthropes. Tuy nhiên, khi các dấu ấn mảnh thú xuất hiện thì có nhiều việc không thể chỉ giải quyết trên màn giấy hay phòng họp, bởi vì chỉ có Zoanthropes mới cảm nhận được sự uy hiếp từ việc này. Vì thế, Gado buộc phải trở lại giang hồ để đảm bảo tương lai cho các thế hệ Zoanthropes sau này. Sau khi bố già đánh bại Sion, thì lũ Unborn ngay lập tức cố gắng dụ dỗ đấu sĩ mạnh mẽ nhất mà chúng từng gặp. Dù rất khó để cưỡng lại, nhưng tinh thần sắt thép được chui rèn qua năm tháng chiến trận của chúa Sơn Lâm đã thành công đánh bại buồn ngãi của Unborn. Tận mắt chứng kiến sức mạnh đáng sợ bên trong Tabula, ông lập tức ra lệnh phòng ấn nó lại với mức độ nguy hiểm còn hơn phóng xạ hạt nhân, và chờ đến ngày khoa học hiện đại có thể nghiên cứu được nguồn gốc sức mạnh này để tránh việc bị thao túng. Ở một phương diện khác, con gái cưng của Gado là Sina thì khoác lên bộ đồng phục mới của lực lượng Ice and Claw để truy tìm món nguy hiểm Tabula dưới lệnh của chính phủ trung ương. Cô được triệu tập tham gia tổ chức này bởi vì cô là con gái của lính đánh thuê huyền thoại Gado. Ngoài ra, cô là lựa chọn tốt nhất để dẫn dắt các đồng đội loài người. Bản thân Sina cũng là nạn nhân của dấu ấn bí ẩn, nên cô càng thêm quyết tâm tìm cho ra sự thật nằm sau nó. Cô và các đồng chí khác đã phải nhảy điệu tango với tử thần vô số lần mới đến được nhà thờ nơi Sion bảo vệ viên đá Tabula. Tuy nhiên, khi mọi chuyện kết thúc, Sina bất chợt nhận được lệnh từ một chiếc trực thăng rằng sẽ có một đội ngũ chuyên gia đến khám xét hiện trường, và cô không được đụng chạm bất cứ thứ gì ở bên trong ngôi đền. Hiểu rằng mình đã bị lợi dụng như một con tốt thí, cô hối hận vì đã khiến các đồng đội của mình đổ máu vô ích, chỉ để giúp cho lũ quan tham hèn nhát có cơ hội khai thác sức mạnh tai họa này. Không thể để cho những chiến hữu đang hạ xuống hy sinh vô ích. Sina liền kháng lệnh, mặc kệ việc mình sẽ bị đưa ra tòa án quân sự. Cô thách thức toàn bộ lũ chó săn của quân đội truy nã cô, nếu chúng nghĩ mình đủ sức. Dù cũng là một người lính, nhưng cô có lòng tự trọng của một quân nhân, chứ không phải cái hạng lính lác bỏ đi như thế này. Vứt bỏ bản tên của mình, Sina biến mất cùng với phiến đá Tabula. Theo thời gian,
Mọi việc ngày hôm đó dần bị lãng quên. Tất cả tư liệu về Ice and Claw đều bị niêm phong. Có tin đồn rằng Sina được nhìn thấy ở một bờ biển phía nam Thái Bình Dương đang vui vẻ với một người đàn ông. Nhưng nguồn tin ấy không bao giờ được kiểm chứng, nên Sina cũng như Tabula vẫn biệt tích. Chị đua vũ trang là như thế. Phe nào cũng muốn nắm trong tay sức mạnh để làm nghiêng cán cân quyền lực, muốn làm thay đổi số phận thế giới. Chỉ có số ít người trung thật như Sina mới sáng suốt chôn vùi nó khỏi lòng tham của con người. Vậy lỡ như sức mạnh trong Tabula lọt vào tay của kẻ hám lợi nhưng bị ngu thì sao nhỉ? Để biết đáp án cho câu hỏi này, chúng ta phải theo dõi hành động của Shenlong và Tsushima trước đã. Bằng một cách thần kỳ nào đó, Shenlong vẫn sống sót sau khi tự sát ở phần trước. Gã này có bộ sống dai không thua gì một anh chọc nào đó. Chấp nhận rằng mình không có quá khứ, Shenlong giờ đây dù còn sống nhưng chẳng có mục tiêu hay lý tưởng gì. Cho nên hắn ta trở thành một đại ca xã hội gương mẫu, sống theo chủ nghĩa YOLO. Sáng thức dậy hắn làm vài vị thuốc, hết tiền sai thì hắn đi trứng lột, bố lên đèn hắn cắn kèo quẩy ba, còn khi nào chán quá thì hắn đi phá đò. Shenlong tận hưởng cuộc sống như không có ngày mai. Cho nên khi dấu ấn mảnh thú xuất hiện thì hắn lại càng thích thú hơn. Không ai có thể giết được hắn, kể cả chính bản thân hắn cũng không làm được. Thì để xem lần này thần chết có chịu đón nhận hắn hay không. Vì dù sống buông thả như vậy, nhưng đối với Shenlong, mỗi ngày hắn đều phải chiến đấu với chính bản thân hắn để tiếp tục có cái lý do mà sinh tồn. Và rồi khi Shenlong chạm trán với Sion, thì thằng nhóc bọ ngựa chưa trải đời này chỉ là hạng tôm tép đối với hổ ca. Kết thúc trận đấu, Shenlong cầm phiến đá Tabula một cách thản nhiên. Có phải như sức mạnh hắc ám bên trong nó cũng phải sợ cái ác trong khí thế của Shenlong. Không chỉ vậy, hổ ca còn thẳng tay ném nó vào thằng ngu dám theo dõi anh. Hóa ra đó là Take Tsushima. Kể từ khi dấu ấn xuất hiện trên mông cả Take, hắn đâm thầm bậy mưu để chiếm đoạt Tabula nhằm khôi phục lại thời hoàng kim của mình. Nhưng mọi kế hoạch của hắn có lẽ đã đổ bể khi hắn gặp lại con chó săn mạnh nhất mà mình đã tạo ra là Shenlong. Tuy nhiên, dựa vào hoàn cảnh hiện nay thì có vẻ vị trí của cả hai đã đảo ngược. Shenlong hoàn toàn nằm kèo trên với bá khí của một đại ca. Gã Take buộc phải trở thành đầy tớ cho anh đến khi hắn giải mã được phiến đá. Nhưng hắn vốn là nhà khoa học chứ không phải là nhà khảo cổ học, cho nên anh em hay hy vọng là hắn sống lâu trăm tuổi để có thể giải mã xong viên đá trước khi chết già nhé. Mà cứ cho là mọi dự tính của hắn đều thành công thì kết thúc của hắn cũng chẳng có hậu. Thì sau khi lấy được tảng đá, có lẽ lũ Inborn thấy con Take này thấp kém quá nên chả thèm dụ dỗ làm gì. Còn Tsushima thì thay vì lặng lẽ ra về với chiến lợi phẩm, hắn ta lại làm màu lớn tiếng tuyên bố kế hoạch tái xây dựng phòng thí nghiệm của mình. Dứt câu, ánh đèn pha chiếu thẳng vào người hắn ta như một nhân vật chính trước khi khép màn sân khấu. Nhưng tiếc cho hắn rằng đó là ánh đèn của trực thăng quân đội. Không những giấc mộng không thành, Tsushima thậm chí còn không được tuyên dương vì vừa cứu lại Zoanthop khỏi cảnh diệt vong. Hắn bị tịch thu viên đá và bị quan trên bế đen câm tù một cách phũ phàng. Tất cả kết cục vừa rồi đều xảy ra với cùng một yêu cầu duy nhất, đó là đánh bại được Sion, sứ giả của Inborn. Nhưng nếu như người chiến thắng trong cái cuộc chiến là Sion thì sao nào? Dĩ nhiên là đấu sĩ đó sẽ bị giết, và sức mạnh của Inborn từ Tabula truyền qua cho hắn sẽ ngày càng nhiều. Khi Sion giết hết tất cả đấu sĩ có dấu ấn thì thời khắc yên bình chắc chắn sẽ không còn. Với Yugo là đấu sĩ cuối cùng có dấu ấn mạnh thú, Sion dễ dàng đánh bại anh ta với sức mạnh phi lý mà hắn có được từ các trận đánh trước đó, trở thành Zoanthop mạnh nhất mọi thời đại. Sion tình nguyện sử dụng thân xác của mình làm vật chứa cho thế lực Inborn.
Vậy là chúng đã được tự do để gieo rắc bóng tối vĩnh hằng và sự hỗn loạn lên thế giới. Và dù là phe nào chiến thắng thì nhìn chung, Sion cũng chỉ là một con cờ, một nạn nhân bị lợi dụng mà thôi. Để hiểu rõ hơn việc này thì chúng ta phải trải nghiệm cái kết dưới đôi mắt của võ sư huyền thoại Long, nay đã trở thành một phượt thủ. Sau một thời gian dài đi bụi để ân mình khỏi thế giới, Long cuối cùng đã tìm được một chỗ để ở đợi. Một gia đình nhỏ gồm hai cha con đang nhiệt tình chào đón anh. Ông lão thông thái này trở thành sư phụ của Long trong suốt quãng thời gian anh ở lại với họ. Dù ngắn ngủi, nhưng anh đã xem nơi này là nhà. Và đã lâu lắm rồi anh mới cảm nhận được sự yên bình. Chỉ tiếc là nó không kéo dài bao lâu vì Lanfa, con gái của ông lão, bỗng nhiên lâm bệnh nặng khi cô nhận được dấu ấn mãnh thú. Cơ thể cô còn quá yếu để tiếp nhận sức mạnh từ nó. Long không thể để cho gia đình thứ hai của mình phải tan vỡ, cũng như không thể để cho người đầu bạc tiện kẻ đầu xanh. Vậy nên anh tái xuất giang hồ, tìm kiếm mọi manh mối, và cuối cùng anh tìm đến đền thờ của Sion. Những bài học bình dị từ ông lão trong suốt thời gian qua đã giúp cho những cú đánh của Long nhân từ hơn xưa. Vì vậy khi Sion gục ngã, Long đã có thể kiểm soát bản thân không thẳng tay kết liễu hắn ta. Cho nên Sion dù nằm đo sàn nhưng vẫn còn tỉnh táo, và nguồn năng lượng ma quái điều khiển hắn bỗng thoát ra với hình dáng của chị gái Sion. Hóa ra, hắn đã tự dựng nên cái chết của mình ngay từ đầu để có thể tự do chiếm lấy thân xác của thằng em ngu ngốc, đồng thời chiếm đoạt luôn sức mạnh mà anh Bon ban cho nó. Tuy nhiên, kế hoạch của ả sẽ kết thúc ngay tại đây khi Long sử dụng chính thân xác của anh làm bình chứa để phong ấn linh hồn ả. Một công đôi việc, Long không chỉ cứu được Lanfa mà còn giúp cho Sion thoát khỏi bà chị độc ác. Tại ngôi nhà thứ hai của mình, Lanfa nay đã khỏe mạnh cùng với người cha già mừng rỡ chào đón Long quay về. Ông khen ngợi lòng dũng cảm của Long khi dám sử dụng thân xác của mình để cứu toàn thể loài Zoanthropes. Và từ nay, Long đã có thể tận hưởng những ngày bình yên bên gia đình như anh mong muốn. Đến đây thì chúng ta đã chấm dứt chặng đường khám phá câu chuyện của phần 3 rồi. Theo các anh em thì kết thúc nào mới là tốt nhất cho thế giới này? Hãy bình chọn bằng cách để lại comment bên dưới video này nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximon để xem video sớm nhất. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.